Mình xin chào tất cả các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ đến với các bạn cách trồng dưa leo trong chậu trên sân thượng, cũng như là chia sẻ đến với các bạn một giống dưa leo mới cực kỳ dễ trồng, dễ chăm, ai cũng có thể trồng được. Với cách trồng dưa leo này thì mình cũng áp dụng cho vườn mình rất là nhiều vụ rồi. Đây là vụ thứ tư mình trồng cái giống dưa leo này trên vườn sân thượng nhà mình. Sau 4 vụ trồng thì mình thấy đây là một giống dưa leo rất đáng trồng, cây khỏe, kháng bệnh tốt, lại cực kỳ sai quả, thu hoạch được rất là nhiều lần. Bạn nào chưa thành công với dưa leo hoặc là chưa trồng được dưa leo thì hãy thử ngay với giống dưa leo này cùng với mình nha. Trước khi bắt tay vào trồng dưa leo thì mình cũng xin nói sơ qua những yếu tố cần thiết giúp cây dưa leo mình phát triển tốt và cho ra nhiều quả. Để trồng dưa leo thành công, ngoài bón phân tưới nước ra thì các bạn phải trồng đúng mùa, đúng vụ và chọn đúng giống. Khi cây dưa leo mà được trồng đúng mùa vụ của nó thì cây khỏe, phát triển tốt, từ đó sẽ cho ra rất là nhiều trái. Còn khi bạn trồng không đúng mùa vụ của nó thì cây sẽ còi cọc, chậm lớn và mầm bệnh phát sinh rất là nhiều. Khi cây chậm lớn eo ọt như vậy thì không thể nào cho ra nhiều trái được. Khi các bạn trồng dưa leo đúng mùa vụ thì thuận tự nhiên cây dưa leo sẽ ra nhiều trái, và cách trồng, cách chăm sẽ đơn giản hơn và năng suất hơn rất là nhiều. Ngoài mùa vụ ra thì khâu xử lý đất cho sạch mầm bệnh và phun phòng bệnh cho cây cũng rất là quan trọng. Vì khi bộ rễ khỏe sẽ cho ra bộ lá dày, xanh mướt và có những ngọn non vươn dài. Những cây dưa leo có bộ lá khỏe như vậy thì sẽ quang hợp được nhiều chất dinh dưỡng hơn, làm cho cây ra được nhiều hoa và đậu được nhiều trái hơn. Đối với những cây dưa leo có bộ lá yếu ớt, còi cọc, hoặc là những cây dưa leo có bộ lá cuốn lại do côn trùng hút chích thì không thể nào quang hợp được chất dinh dưỡng. Vì bộ lá yếu nên cây quang hợp kém, từ đó cây ít ra hoa và ít đậu quả hơn so với cây có bộ lá khỏe. Để cho cây dưa leo phát triển tốt, ra được nhiều hoa, đậu được nhiều trái thì các bạn phải bón phân đúng giai đoạn, đúng liều lượng và kết hợp phun phòng bệnh thường xuyên để bảo vệ cho cây và bộ lá không bị côn trùng tấn công. Rồi bây giờ mình chia sẻ với các bạn cách trồng dưa leo từ khâu xử lý đất, ươm hạt, bón phân, phòng bệnh cho đến khi thu hoạch luôn nha. Chậu để trồng dưa leo thì các bạn dùng chậu nào cũng được, nhưng phải đục lỗ thoát nước. Chậu có dung tích càng lớn thì cây dưa leo mình càng khỏe. Hôm nay thì mình dùng đây là chậu DX7 có dung tích khoảng 20 lít, tương đương với một thùng sơn. Đất để trồng dưa leo thì mình dùng đây là đất thịt hay còn gọi là đất vườn. Đất này thì vụ trước mình đã trồng ớt rồi, bây giờ mình thu hoạch ớt xong mình lấy cái chậu đất này mình tiếp tục trồng dưa leo nha. Sau một vụ ớt dài ngày thì đất trong chậu cũng đã chai cứng, không còn tơi xốp nữa, dinh dưỡng trong chậu cũng đã cạn kiệt. Để cho cái chậu đất này được giàu dinh dưỡng và tơi xốp trở lại thì mình sẽ thêm vào đây là phân hữu cơ, xơ dừa và tro trấu. Đầu tiên thì mình cho vào trong chậu là 50% đất thịt hay còn gọi là đất vườn. Để cho chậu đất này được giàu dinh dưỡng và tơi xốp thì 50% còn lại mình cho vào đây là xơ dừa, tro trấu và phân hữu cơ. Phân hữu cơ thì các bạn có thể dùng phân bò, phân gà hoặc là phân trùng quế đều được. Hôm nay thì mình dùng phân bò. Các bạn lưu ý giúp mình, phân hữu cơ và xơ dừa để trồng cây thì các bạn phải mua loại đã qua xử lý, còn tro trấu thì để vậy trồng luôn, không cần xử lý gì nữa. Cuối cùng thì mình thêm vào đây 2 nắm tay đầy vôi bột nông nghiệp để xử lý sạch mầm bệnh trong đất. Vôi bột nông nghiệp này thì trên thị trường có bán rất là nhiều. Thường thì mình hay mua những chỗ bán hạt giống phân bón thì người ta có bán cái vôi bột nông nghiệp này. 1 kg vôi bột nông nghiệp này thì có giá khoảng 10.000 thôi. Thường người ta hay chiết ra bán lẻ chứ ít ai bán bao to như vậy. Rồi bây giờ thì mình trộn đều lên và mình để chậu đất ở đây phơi nắng, phơi cho đến khi nào chậu đất mình nó thật sự khô rồi mới đem đi trồng cây. Trong suốt quá trình phơi thì mình cũng thường xuyên xới trộn để cho đất được khô xuống tận dưới đáy chậu. Trong lúc chờ đất được phơi khô thì mình chuẩn bị đi ươm hạt giống. Đây là hạt giống dưa leo VL103, tên của gói hạt giống mình sẽ ghi bên góc phải của màn hình. Đầu tiên mình sẽ cho hạt giống vào trong nước mình ngâm. Nước ngâm hạt là mình dùng nước lọc bình thường. Rồi bây giờ mình trộn đều lên để cho cái hạt nó được chìm xuống dưới và ngấm nước. Rồi mình sẽ để chén hạt giống nơi mát mẻ, tránh ánh nắng và ngâm hạt giống khoảng 3 đến 5 tiếng đồng hồ. Hạt sau khi ngâm được 4 đến 5 tiếng thì mình lấy khoảng 5 đến 6 tờ giấy như vậy. Mình sẽ ươm hạt trong cái tờ giấy này. Tiếp theo thì mình cho hết hạt giống và nước vào trong giấy và mình gói lại. Mình gói sao cho mà cái giấy ươm này nó được ướt đẫm nước. Rồi mình nắm cái cục giấy ươm vào trong lòng bàn tay và mình vắt nhẹ, mình vắt cho nước chảy ra khoảng 70%, mình giữ lại 30% để cho cái giấy ươm được ẩm, cho cái hạt giống dễ nảy mầm hơn.
Rồi mình sẽ cho cục giấy ươm hạt này vào trong bao ni lông và cột kín lại để ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp gọi vào. Rồi mình sẽ ủ hạt giống trong bao ni lông như vậy. Nếu như hạt giống chất lượng thì tầm 1 ngày rưỡi đến 2 ngày hạt giống sẽ nảy mầm. Còn như sau 2 ngày mà hạt giống chưa nảy mầm, giấy ươm bị khô thì mình lấy nước búng vài cái vào trong giấy để cho giấy ẩm trở lại. Trong suốt quá trình ủ thì mình không nên để cho giấy ủ bị khô. Các bạn lưu ý giúp mình, giấy ươm chỉ cần độ ẩm chứ không cần ướt, cho nên lúc búng thì các bạn búng ít thôi, đừng có búng nhiều quá, không có cho nước đọng ở trong bao ni lông. Cái giấy ươm ẩm thì hạt giống sẽ nảy mầm, còn như cái giấy ươm mà ướt thì hạt giống sẽ bị úng và không có nảy mầm được. Đây là hạt dưa leo sau khi ươm được 1 ngày rưỡi, hạt bây giờ cũng đã nứt nanh và nhú mầm ra như vậy thì mình đem đi trồng được rồi. Mình đừng có để hạt nứt nanh dài quá, nó bắn rễ ra tờ giấy ăn, lúc mình ươm rất là dễ bị đứt rễ. Đất sau khi trộn và phơi được 1 tuần thì mình sẽ dùng cái đất này để ươm hạt và trồng cây luôn nha. Rồi bây giờ mình cho đất trộn vào trong ly ươm. Đầu tiên thì mình khoét một cái lỗ nhỏ ở giữa ly ươm. Mình cho hạt giống vào trong và lấp đất lại. Lúc cho hạt giống vào thì các bạn nhớ cho cái phần rễ nó xoay xuống dưới. 1 ly như vậy thì mình chỉ ươm 1 hạt thôi. Mình đã ươm xong 1 ly rồi, những ly còn lại các bạn cũng ươm tương tự y như vậy luôn nha. Ươm xong thì mình sẽ tưới nước cho cái bầu ươm này ướt đẫm luôn. Tưới nước xong rồi thì mình sẽ mang những cái bầu ươm này vào chỗ bóng râm để ươm. Hạt giống sau khi ươm trong bóng râm được khoảng 2-3 ngày thì cây con bây giờ đã ra được 2 lá mầm. Bây giờ mình mang cây con này ra chỗ nắng nhiều và chăm sóc cây ngoài chỗ nắng luôn nha, không để trong mát nữa, cây sẽ bị ốm và cao. Khi cây dưa leo con ra được 1 đến 2 lá thật thì mình bắt đầu sang chậu lớn để cho cây đủ đất ăn. 2 lá thật là 2 cái lá tròn ở phía trên á, còn 2 cái lá dưới thì mình gọi là 2 cái lá mầm. Đây là những cái chậu đất mà mình đã xử lý sạch mầm bệnh và đã phơi khô. Rồi bây giờ mình tiến hành trồng cây con vào trong những cái chậu đất này luôn nha. Để lấy cây con ra khỏi bầu ươm không bị đứt rễ thì các bạn làm cái thao tác lấy cây con ra giống y như mình. Rồi mình khoét một cái lỗ ở giữa chậu nè, mình cho trọn cái bộ rễ của cây dưa leo xuống dưới. Rồi mình lấp đất lại sao cho đất che kín bộ rễ và mặt đất cách lá mầm khoảng 1 lóng tay là được. Cuối cùng thì mình sẽ tưới nước cho cây. Nếu như cây dưa leo này mình trồng buổi chiều thì ngày mai mình không cần phải che nắng gì nữa. Còn nếu như các bạn trồng buổi sáng thì các bạn nhớ che nắng cho cây 1 ngày nha. Rồi bây giờ thì mình đã trồng được 12 cây vào trong những cái chậu nhỏ. Còn những cây dưa leo còn lại mình sẽ trồng vào trong những cái bồn lớn. Cách trồng vào trong bồn lớn thì các bạn cũng áp dụng y như cách trồng vào trong chậu nhỏ luôn nha. Rồi bây giờ thì mình tiến hành làm giàn cho cây dưa leo. Ở đây mình có chuẩn bị cây tre có chiều dài khoảng 2 mét. Nếu như các bạn không có cây tre thì mình có thể tới vật tư nông nghiệp mình mua cây nhựa về cắm để làm giàn cho cây dưa leo nha. Lúc cắm cây xuống thì các bạn cắm xa gốc khoảng nửa gang tay để cho cây dưa leo không có bị đứt rễ. Mình cắm trước khi trồng cây hoặc là sau khi trồng cây cũng được nha các bạn, chứ đừng có để cây dưa leo lớn rồi thì cái bộ rễ nó dài, nó rất là dễ bị đứt rễ luôn nha. Khi ngọn dưa leo bắt đầu vươn dài thì mình tiến hành cột dây dưa leo vào trong cọc để cho dây dưa leo bám vào trong cọc và leo lên cao. Dây dưa leo bò tới đâu thì mình sẽ cột vào cọc tới đó. Vì mình chỉ có một cây cọc thôi nên dây dưa leo nó không có chỗ để tự bò lên đó các bạn, cho nên mình phải cột vào cọc nha. Còn nếu như các bạn có nhiều nhánh tre để cho nó bò lên thì mình không cần phải cột như vậy. Ngọn non cây dưa leo rất là giòn và mềm, cho nên lúc làm các bạn làm nhẹ tay thôi. Mình làm mạnh tay một chút xíu mà đã gãy một ngọn non cây dưa leo nè. Nhưng mà không sao nha các bạn, cái ngọn non này nó gãy rồi thì nó sẽ ra nhiều ngọn non mới. Ở giai đoạn cây con này thì mình chưa bón phân gì hết, vì lúc trộn đất mình đã cho phân hữu cơ vào trong đất rồi. Nên ở giai đoạn này cây phát triển tốt thì mình không bón thêm một loại phân nào nữa. Nếu như cây của bạn ốm yếu, còi cọc, chậm lớn thì các bạn tìm phân nào có hàm lượng đạm cao bón cho cây nhanh lớn và mập mạp nha. Phân có hàm lượng đạm cao thì các bạn có thể dùng phân bánh dầu, phân gà viên hoặc là phân cá nha các bạn. Khi cây dưa leo cao được khoảng nửa mét thì cây bắt đầu ra chèo phụ. Mình sẽ vặt chèo từ số 1 cho đến chèo số 6. Từ chèo số 6 trở lên thì mình sẽ giữ lại. Chỗ cái tay mình đang chỉ là thân chính của cây dưa leo. Những cái nhánh mọc ra từ thân chính thì mình gọi là chèo. Mình sẽ vặt bỏ từ chèo thứ nhất tính từ gốc lên cho đến chèo thứ 6. Từ chèo thứ 7 trở lên ngọn thì mình sẽ giữ lại hết. Còn phần ngọn của cây dưa leo thì mình sẽ giữ lại chứ không vặt bỏ phần ngọn nha. Giờ thì mình bắt đầu vặt chèo thứ nhất nè, chèo thứ 2 và chèo thứ 3. Ở trên cây này nó mới ra có 3 chèo thôi, còn 3 chèo nữa thì từ từ nó ra tới đâu thì mình sẽ vặt tới đó.
Rồi những cây còn lại các bạn cũng vặt tương tự y như vậy luôn nha. Từ chèo thứ 7 trở lên á, chèo nào khỏe thì mình sẽ giữ lại cho nó ra trái. Còn trên những chèo thứ 7 đó mà có những cái chèo nào nó ốm yếu còi cọc á, thì mình cũng cắt bỏ luôn. Mình chỉ giữ lại phần ngọn và những cái chèo khỏe thôi. Vặt chèo xong rồi thì mình tiến hành đi phun phòng bệnh cho cây. Lúc phun thì các bạn tập trung phun vào phần ngọn và mặt lá dưới và phun khắp cả cây. Tên loại thuốc mình dùng để phun phòng thì mình ghi trên góc phải màn hình, các bạn xem qua giúp mình. Cây dưa leo hay bị rầy rệp và bọ trĩ, cho nên khi chọn thuốc thì các bạn chọn loại nào an toàn nhưng trị được con bọ trĩ và con rầy rệp nha các bạn. Đối với cây dưa leo thì mình nên phun phòng hơn là phun trị. Vì khi cây dưa leo ra trái á, thì trái sẽ ra liên tục và mình sẽ thu hoạch hàng ngày. Ở cái giai đoạn thu hoạch đó mà cây dưa leo mình mắc bọ trĩ hay là rầy rệp á, thì mình sẽ ngưng cái giai đoạn hái trái lại để phun thuốc. Phun thuốc thì phải cách ly, trong giai đoạn cách ly thì mình sẽ hái bỏ rất là nhiều trái. Cho nên trước khi cây ra trái mình nên phun phòng bệnh cho cây, để khi cây ra trái thì cây không bị côn trùng tấn công nha các bạn. Phun thuốc phòng hoặc trị thì nên phun vào buổi sáng sớm hoặc là buổi chiều mát, chứ không nên phun buổi trưa nắng gắt, cây rất là dễ bị cháy lá. Khi cây dưa leo bắt đầu ra những nụ hoa nhỏ đầu tiên thì mình sẽ tiến hành bón phân để cho cây ra được nhiều hoa và đậu được nhiều trái. Phân mình dùng để bón cho dưa leo ở giai đoạn này thì mình sẽ dùng phân dơi, vì trong phân dơi có đầy đủ NPK thúc cho cây ra hoa và đậu được nhiều trái. Một chậu có dung tích khoảng 20 lít này thì mình dùng khoảng một nắm tay đầy phân dơi và mình rắc đều khắp mặt chậu. Phân dơi này thì trên thị trường có bán rất là nhiều, các bạn có thể dễ dàng tìm mua trên các trang thương mại điện tử hoặc là những cửa hàng vật tư nông nghiệp đều có bán. Ngoài phân dơi ra thì các bạn có thể bón phân gà, phân bò hoặc là dịch trùng quế đều được, nhưng ở giai đoạn này có phân dơi bón thì sẽ tốt hơn. Phân dơi để bón cho cây thì các bạn cũng tìm nơi uy tín để mua được cái phân chất lượng. Khi mình bón cho cây thì cái hiệu quả nó sẽ cao hơn. Bón phân dơi xong rồi thì mình phủ lên lớp phân dơi một lớp đất thịt có độ dày khoảng 1 đến 2 ngón tay, vừa đủ che kín lớp phân dơi bên dưới là được. Lớp đất thịt phía trên có tác dụng giữ ẩm cho lớp phân bên dưới và cũng bổ sung thêm để cho cây không có bị thiếu đất ăn. Rồi mình cũng thường xuyên cắt bỏ bớt những lá phía gốc, những cái lá già, lá hư, những cái nhánh nào không phát triển còi cọc thì mình cũng cắt bỏ luôn. Những cái lá nào còn xanh khỏe thì mình giữ lại không cắt nha các bạn. Sau khi cắt bỏ bớt lá già, lá hư dưới gốc thì cái chậu dưa leo mình đã thông thoáng hơn rất là nhiều. Các bạn lưu ý giúp mình chỉ cắt lá dưới gốc, còn lá trên thân trên ngọn thì mình giữ lại để cho cây quang hợp, chứ mình không cắt lá phía trên nha các bạn. Cây dưa leo bây giờ đã ra hoa và đậu trái rất là nhiều. Đây là dòng dưa leo tự thụ phấn cho nên mình cũng không cần thiết phải thụ phấn cho dưa leo nha. Khi hoa dưa leo cái nở thì không được phun thuốc hay nước vào trong hoa. Khi mình phun thuốc hay phun nước vào trong hoa thì làm trôi phấn hoa và hoa cái không thể đậu trái được. Cho nên hàng ngày tưới cây thì các bạn chỉ nên tưới dưới gốc thôi, không nên phun nước lên lá lên hoa làm trôi phấn hoa và cũng dễ phát sinh mầm bệnh trên lá. Giống dưa leo VL103 này rất là sai quả, nếu như các bạn chăm bón đúng, cây khỏe, dinh dưỡng tốt thì mỗi nách lá cây sẽ ra một trái. Trái dưa leo lớn rất là nhanh, khi cây đậu trái tầm 5 ngày đến 1 tuần thì mình đã thu hoạch được rồi. Rồi giờ mời các bạn cùng với mình ngắm nhìn thành quả và thu hoạch dưa leo. Sau khi thu hoạch dưa leo xong thì mình chia sẻ với các bạn kinh nghiệm bón phân để cây dưa leo ra được nhiều đợt trái tiếp theo nha. Để cây dưa leo được ra trái liên tục thì mình nên thu hoạch lúc trái dưa leo còn non. Còn khi trái đã to rồi mình không hái, mình cứ nuôi trái hoài trên cây như vậy thì cây đã tập trung dinh dưỡng vào nuôi những cái trái già này, không thể nào có sức để ra những cái bông hoa và những cái trái non mới. Trái dưa leo già mình ăn sẽ không ngon, mà mình cứ nuôi hoài như vậy thì cây sẽ lão hóa rất là nhanh. Cho nên khi thu hoạch dưa leo thì các bạn nhớ thu hoạch lúc trái còn non. Mình thu hoạch lúc trái còn non như vậy thì trái dưa leo ăn sẽ ngon và ngọt hơn, cây sẽ ra được nhiều trái hơn so với mình thu hoạch trái già nha các bạn. Sau một đợt trái như vậy thì cây dưa leo mình hao tốn rất là nhiều chất dinh dưỡng, cho nên thu hoạch xong thì mình phải tiếp sức cho cây bằng cách bón thêm phân cho cây. Giai đoạn cây đang nuôi trái này thì cây cần rất là nhiều nước. Nếu như các bạn để chậu đất bị khô, cây thiếu nước thì những cái hoa mới nó ra nó sẽ không có đậu trái được, mà cái trái dưa leo mình nó cũng không có được mọng nước. Tưới cây dưa leo thì mình chỉ tưới ban ngày thôi, còn buổi tối thì mình không có nên tưới, vì mình tưới buổi tối là cái chậu đất mình ẩm ướt,
nó sẽ phát sinh nấm bệnh rất là nhiều, nó làm cho cái cây của mình rất là dễ bị bệnh héo xanh. Và đây là thành quả dưa leo mình thu hoạch ngày hôm nay. Bên đây một rổ và bên kia một rổ nữa. Rồi bây giờ thì mình chia sẻ với các bạn cách bón phân sau thu hoạch luôn nha. Sau thu hoạch để cho cây nhanh hồi phục và ra trái trở lại thì mình sẽ bón phân gà viên cộng với rác nhà bếp. Cách bón phân gà viên thì mình cũng bón giống như bón phân dơ vậy đó. Rồi trên cái lớp phân gà viên này mình sẽ bón thêm một lớp rác nhà bếp nữa. Cách ủ rác nhà bếp này thì mình cũng có một video chia sẻ rồi, nếu như các bạn quan tâm thì xem lại video đó giúp mình. Khi bạn ủ rác nhà bếp thì nhớ đục lỗ thoát nước và cái thùng ủ phải có nắp đậy để cho phân được khô ráo thì phân sẽ không có bị hôi. Phân rác nhà bếp mà bị đọng nước thì sẽ rất là hôi, còn như phân khô ráo thì sẽ không có một tí mùi hôi nào hết. Sau khi bón phân gà viên và rác nhà bếp được một tuần thì đây là những trái dưa leo của đợt thu hoạch thứ hai. Các bạn xem video thấy hay và hữu ích thì nhớ nhấn đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì các bạn là người đầu tiên xem video. Rồi bây giờ video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Nếu như các bạn thấy thích video hôm nay thì đừng quên cho mình xin một like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ ủng hộ mình nha các bạn. Rồi những video tới các bạn thích mình chia sẻ về cách trồng và chăm sóc cây gì thì hãy nói cho mình biết ở dưới phần bình luận. Nếu như trong khả năng của mình thì mình sẽ chia sẻ thật là ngắn gọn đầy đủ để các bạn mới tập tành trồng cây ai cũng có thể trồng theo được. Mình xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video mới hay hơn nha.